Máy bay như UFO xuất hiện gần căn cứ tuyệt mật khiến tướng Mỹ kinh ngạc. Ông Trump nổi giận khi Arizona tái kiểm phiếu xác nhận chiến thắng của ông Biden. Người Anh xếp hàng dài đổ xăng lo ngại đứt gãy chuỗi cung ứng thực phẩm. Ý, hàng trăm phi công biểu tình phản đối thành lập hãng hàng không quốc gia. Ngôi nhà diệu kỳ tránh được dòng dung nham hủy diệt. Quốc gia châu Á bị nghi nói dối về tình trạng sập bóng Covid-19. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Một máy bay có hình dạng kỳ lạ như UFO được phát hiện gần cơ sở đo đạc tín hiệu phản xạ radar Highland thuộc hãng quốc phòng Lockheed Martin. Đây là cơ sở nằm ở sa mạc Mojave, cách không xa trụ sở chính của tập đoàn quốc phòng tại bang California, vốn đóng vai trò chủ chốt trong việc phát triển tiêm kích tàng hình Mỹ từ đầu thập niên 80. Hình dạng của máy bay chưa từng thấy trước đây. Tuy nhiên, các cơ sở như Highland đã phát triển hàng loạt mẫu máy bay tấn công tuyệt mật mà không tiết lộ cho công chúng. Biên tập viên của trang Asian Week đã chia sẻ video cho chỉ huy Bộ Tư lệnh Không chiến thuộc Không quân Mỹ là tướng Mark Kelly. Phản ứng đầu tiên của ông là không biết chiếc máy bay này có chức năng hay vai trò gì. Vị tướng vội vàng cầm chiếc laptop và nhìn chằm chằm trong khoảng 20 giây. Biểu cảm của ông đang xen giữa ngỡ ngàng và phấn khích. Cựu Tổng thống Donald Trump đã thua đối thủ Joe Biden ở hạt đông dân nhất bang Arizona trong cuộc tranh cử năm ngoái, theo kết quả kiểm toán vừa được tiến hành bởi chính các đồng minh phe Cộng hòa của ông Trump. Bản kết quả sơ bộ đã được Reuters và The Hill xem qua. Chủ tịch Thượng viện bang Arizona Karen Farr phe Cộng hòa, người đã mở đường cho việc tái kiểm phiếu ở hạt Maricopa, cũng thừa nhận rằng qua nhiều lần kiểm tra, ông Biden vẫn giành chiến thắng. Thậm chí kết quả mới nhất còn nới rộng khoảng cách chênh lệch giữa hai đối thủ. Ông Biden có thêm 99 phiếu và ông Trump mất đi 261 phiếu. Ông Trump vào hôm thứ Sáu ngày 24 tháng 9 đã tức giận với kết quả kiểm phiếu mới ở Arizona. Trong một văn bản, cựu Tổng thống khẳng định, bản báo cáo này đã che đậy những bằng chứng gian lận khổng lồ và không thể chối cãi. Ông Trump nói thêm, đã có những phát hiện to lớn ở Arizona, thế nhưng truyền thông tin giả lại tiếp tục tuyên bố chiến thắng cho Joe Biden trước khi nhìn vào sự thật, y hệt như hành động hồi tháng 11. Theo đó, ông Trump một lần nữa nhắc đến tuyên bố không có bằng chứng rằng chiến thắng bầu cử đã bị nhóm ông Joe Biden đánh cắp. Đây là một vụ vi phạm hình sự nghiêm trọng và Bộ Tư pháp phải điều tra ngay lập tức. Ông Trump nói và cho biết thêm, việc tái kiểm phiếu vừa qua đã che giấu bằng chứng về những cử tri bóng ma, những người gửi phiếu bầu qua thư với thông tin địa chỉ sai lệch hoặc gửi phiếu đến nhiều hạt khác nhau. Ngành bán lẻ nước Anh hôm 24 tháng 9 cảnh báo rằng trừ khi chính phủ hành động quyết liệt để giảm bớt tình trạng thiếu hụt tài xế xe tải trong 10 ngày tới, thì việc gián đoạn phân phối hàng hóa là không thể tránh khỏi từ đây đến lễ Giáng sinh. Sau khi nền kinh tế lớn thứ 5 thế giới thoát khỏi lệnh phong tỏa Covid-19, giá khí thiên nhiên tăng vọt ở châu Âu và tình trạng thiếu hụt tài xế xe tải cũng nghiêm trọng hơn vào thời hậu Brexit. Tất cả khiến Anh Quốc đối mặt với giá nhiên liệu tăng cao và nguy cơ nguồn cung thực phẩm bị gián đoạn. Tập đoàn BP đã đóng cửa tạm thời khoảng 1.200 trạm xăng trên toàn quốc do thiếu hụt xăng không chì và dầu diesel vì không đủ tài xế vận chuyển nhiên liệu từ các nhà máy lọc dầu. Tương tự, hãng Esso cũng bị ảnh hưởng một vài trong khoảng 200 điểm bán lẻ xăng dầu. Hôm thứ Sáu, người dân xếp hàng dài ở các trạm xăng của thủ đô London và hạt Kent ở miền nam đất nước. Phóng viên Reuters cho biết một trạm xăng đã nhanh chóng hết hàng và phải tạm đóng cửa. Nhiều tháng qua, các siêu thị, giáo sư và người nông dân đã đồng loạt lên tiếng cảnh báo tình trạng thiếu tài xế lái xe tải nặng đang gây áp lực đè nặng cho chuỗi cung ứng. Nếu hệ thống bị đẩy tới bờ vực sụp đổ, thì thức ăn sẽ không thể có mặt trên kệ hàng được nữa. Cảnh sát Anh hôm thứ Sáu ngày 24 tháng 9 công bố video trích xuất từ camera an ninh về một người đàn ông bị truy tìm do đến gần hiện trường sát hại nữ giáo viên ở thủ đô London. Cô Sabina Nessa, 28 tuổi, rời khỏi nhà ở phía nam thủ đô vào ngay trước 8 giờ 30 tối ngày 17 tháng 9, trên đường đến quán bar The Deboss ở làng Kickrock. Thế nhưng cô không bao giờ đến nơi và thi thể được tìm thấy ở công viên vào trưa ngày hôm sau. Cảnh sát cho biết cô bị tấn công trên hành trình đi bộ chỉ kéo dài khoảng 5 phút. Mới đây, cảnh sát công bố video cho thấy người đàn ông đi bộ gần hiện trường vào thời điểm xảy ra vụ việc. Hiện cảnh sát tiếp tục điều tra danh tính người đàn ông và một chiếc ô tô mà anh ta có thể đã sử dụng để đến gần hiện trường. Mặt khác, một người đàn ông 38 tuổi bị bắt giữ vào hôm thứ Năm ở Lewisham, miền nam thành phố do là nghi phạm liên quan đến vụ án mạng chấn động.
Hàng trăm nhân viên hãng hàng không Alitalia của Ý đã biểu tình chặn đứng các tuyến đường ở thủ đô Rome dẫn đến sân bay để phản đối việc thành lập hãng hàng không nhà nước ITA. Hàng trăm phi công và tiếp viên hàng không đã ngồi biểu tình giữa đường, buộc đông đảo hành khách phải rời xe taxi và quốc bộ đến phi trường. Alitalia bắt đầu bán thương hiệu vào hôm 18 tháng 9 với giá khởi điểm 290 triệu euro cộng thuế. Thương hiệu công ty và chương trình khách hàng thân thiết sẽ được bán đấu thầu công khai, theo Ủy ban châu Âu cho biết. Đây là cơ quan quản lý chính sách cạnh tranh của Liên minh châu Âu EU. ITA sẽ chỉ được vận hành dưới 50% phi đội của Alitalia và tiếp quản một phần giới hạn nền tảng vận hành và bảo trì của hãng bay cũ. Chính phủ Ý đã được Brussels thông qua kế hoạch bơm 1,35 tỷ euro vào hãng hàng không mới. ITA dự kiến sẽ cất cánh thay thế Alitalia vào hôm 15 tháng 10 và chỉ thuê lại một lượng rất nhỏ trong số 11.000 nhân viên của hãng bay cũ, và hợp đồng mới sẽ không còn có lương thưởng hào phóng như trước. Giữa dòng nham nham núi lửa chảy cuồn cuộn trên đảo La Palma ở Tây Ban Nha, một ngôi nhà đơn độc là có thể tránh khỏi kiếp nạn và bình an vô sự. Hình ảnh quay lại sự việc này đang được chia sẻ rộng khắp trên mạng xã hội và mọi người gọi rằng đây là ngôi nhà kỳ diệu. Hình ảnh được quay vào hôm 20 và 21 tháng 9 cho thấy những dòng sông dung nham hung hãn từ miệng núi lửa Cumbravilla đã bao phủ khắp vùng dân cư. Thế nhưng khoảng sân nhỏ quanh ngôi nhà thì tránh được sự tàn phá đáng sợ. Đến thứ Bảy ngày 25 tháng 9, dòng chảy dung nham đen kịt vẫn tiếp tục tuôn trào theo hướng Tây. Đến giờ, dung nham đã phá hủy hơn 200 ngôi nhà, trường học và khiến hơn 6.000 người chạy nạn kể từ Chủ nhật tuần trước. Đáng chú ý, nhiều vụ nổ kinh thiên đã tiếp tục diễn ra vào hôm qua ngày 24 tháng 9 khi núi lửa phun trào mạnh mẽ hơn, thải ra đám mây đầy khí độc hại và tro bụi cao hàng trăm mét trên trời. Dịch vụ cứu hỏa Tenerife đến giúp hòn đảo ứng phó với thảm họa núi lửa cho biết, núi lửa đã bước vào giai đoạn phun trào mới. Từ ngày 24 tháng 9, chúng tôi không thể tiếp cận hiện trường nữa. Cơ quan khẩn cấp của quần đảo Canary ban đầu khuyến nghị người dân đóng kín cửa để tránh khí thải và dung nham, nhưng từ hôm qua, có thêm 3 thị trấn nữa phải sơ tán do núi lửa hoạt động mạnh lên. Đoạn video tua nhanh này cho thấy rõ thảm kịch cháy rừng mùa hè ở bang California. Hơn 2.200 hectare rừng đã bị thiêu đốt do gió mạnh làm vụ cháy phao lan nhanh khắp miền Tây Bắc, thành phố Redding của tiểu bang từ hôm 22 tháng 9 đến nay. Đám cháy cũng hủy hoại 25 công trình. Hiện ít nhất 4.000 người trong tổng số gần 93.000 người dân thành phố đã phải sơ tán, khoảng 30.000 người bị ảnh hưởng, bao gồm tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng. Trên toàn bang California nói chung, khoảng 689.000 hectare đất rừng bị bao phủ trong màn khói dày đặc của hơn 6.800 đám cháy lớn nhỏ vào mùa hè năm nay. Nguyên nhân vì nhiệt độ cực kỳ khô và nóng do hậu quả của biến đổi khí hậu. Gần 2 năm kể từ khi Covid-19 bùng phát, quốc gia Turkmenistan ở Trung Á không báo cáo bất kỳ ca nhiễm nào, hay ít nhất đó là thông tin từ chính phủ. Turkmenistan là nước thuộc Liên Xô cũ, có dân số gần 6 triệu người, hiện là một trong 5 quốc gia duy nhất chưa báo cáo ca nhiễm Covid-19, theo số liệu của Đại học Johns Hopkins và Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Trong 5 nước, có 3 nước là quốc đảo biệt lập ngoài khơi Thái Bình Dương và nước còn lại là quốc gia bí ẩn nhất thế giới Triều Tiên, đã ban hành kiểm soát biên giới cực kỳ gắt gao. Tổng thống Turkmenistan Gurbanguly, người cầm quyền từ năm 2006, đã phủ nhận các báo cáo về ca nhiễm Covid-19 trên đất nước này là tin giả, đồng thời vào hôm thứ Ba vừa qua đã phát biểu tại Liên Hợp Quốc kêu gọi không chính trị hóa công tác dập dịch. Thế nhưng, theo CNN, các tổ chức độc lập, phóng viên và nhà hoạt động xã hội đã cung cấp nhiều bằng chứng cho thấy Turkmenistan đã âm thầm chiến đấu với làn sóng dịch thứ ba, khiến hàng chục người chết, các bệnh viện quá tải. Các bài báo nói rằng Tổng thống đã giấu nhẹm mức độ nguy cấp của dịch bệnh để bảo vệ hình ảnh của mình trước công chúng. Ruslan Turkmen, một người Turkmenistan lưu vong và là biên tập của hãng tin Turkmen News ở Hà Lan cho biết anh đã ghi nhận được tên tuổi của hơn 60 người chết vì Covid-19 tại quê nhà, bao gồm giáo viên, nghệ sĩ và bác sĩ. Nhà báo Turkmen cho biết anh nắm được thông tin ca tử vong thông qua hồ sơ y tế và chụp X-quang, bao gồm những kết quả về phổi bị tổn thương nghiêm trọng hay các loại thuốc và phương pháp thường dùng để điều trị Covid-19. Chính phủ Turkmenistan hiện chưa phản hồi về đề nghị bình luận của đài CNN. Tổng thống Joe Biden khẳng định Mỹ đã dự liệu trước việc cần thiết tiêm liều thứ 3 của Covid-19 của hãng Pfizer cho một số nhóm đối tượng. Vì vậy, chính phủ đã sẵn sàng cung cấp điểm tiêm chủng miễn phí và dễ tiếp cận cho những người đủ điều kiện nhận liều bổ sung. Phát biểu của ông Biden đưa ra vào hôm thứ Sáu, ngay khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Hoa Kỳ CDC ủng hộ tiêm liều Pfizer-BioNTech cho người Mỹ từ 65 tuổi trở lên.
Người trưởng thành có bệnh lý nền và người trưởng thành làm việc ở cơ quan công quyền hay ở môi trường có nguy cơ lây nhiễm cao. Quyết định của CDC dựa trên sự phê chuẩn tiêm liều vaccine bổ sung mà Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA đã thông qua hồi đầu tuần này. Ông Biden, 78 tuổi, cho biết sẽ tiêm liều vaccine bổ sung khi đến lượt, dù chưa rõ thời gian cụ thể. Tổng thống Mỹ cũng kêu gọi những ai chưa tiêm phòng thì cần thay đổi quan điểm và nhận ngay liều tiêm vaccine. Ông Biden gọi những trường hợp tử vong do không tiêm chủng là thảm kịch bởi vì vaccine hiện đã có sẵn. Hàn Quốc bước vào đợt bùng phát dịch nghiêm trọng hơn sau kỳ nghỉ lễ Trung thu dài 3 ngày. Hôm thứ Sáu, Hàn Quốc ghi nhận 3.273 ca nhiễm trong vòng 24 giờ, đạt mức cao kỷ lục. Giới chức khuyến cáo người dân trở về nhà sau dịp lễ cần được xét nghiệm ngay khi có triệu chứng COVID-19, dù là nhẹ nhất. Số ca nhiễm dự kiến còn tăng cao và đạt đỉnh vào tuần tới khi việc xét nghiệm được đẩy nhanh. Hàn Quốc đã tiêm chủng ít nhất một liều vaccine cho 73,5% trong tổng số 52 triệu người dân, ghi nhận đến thứ Năm. Trong đó, tỷ lệ tiêm phòng đủ là gần 45%. Hiện nước này có gần 300.000 ca nhiễm và hơn 2.400 người tử vong vì COVID-19. Hôm thứ Sáu, Nga ghi nhận 828 ca tử vong vì COVID-19 trong vòng 24 giờ, đạt mức cao kỷ lục. Trong khi đó, số ca nhiễm mới là 21.379, giảm nhẹ so với ngày trước đó. Ở thủ đô Moscow, số ca nhiễm trung bình mỗi ngày của tuần này tăng hơn 27% so với tuần trước, từ 14.000 tăng lên hơn 17.800. Đến hiện tại, Nga đã có hơn 7,5 triệu ca nhiễm và hơn 200.000 người tử vong. Dù vậy, hôm thứ Năm, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga sẽ không ban hành biện pháp phòng chống dịch mới dù số ca nhiễm tăng cao. Thị trấn Hưng Long, tỉnh Hắc Long Giang, miền Tây Bắc Trung Quốc đang tiến hành xét nghiệm toàn bộ người dân, kết hợp cách ly nghiêm ngặt sau khi phát hiện ổ dịch 23 ca nhiễm bùng phát từ hôm thứ Ba. Tất cả hơn 44.000 người dân ở Hưng Long hiện bị phong tỏa để ngăn virus lây lan. Giới chức cũng tiến hành đợt xét nghiệm thứ tư trong 3 ngày. Tất cả các cửa hàng đều đóng cửa, trừ siêu thị và tiệm tạp hóa. Thị trấn đang cử đội tình nguyện viên đi chợ hộ cho người dân khu vực phong tỏa. Tại sông Amazon đoạn chảy qua Bolivia, các nhà khoa học đang làm việc với Tổ chức Bảo vệ Môi trường Quốc tế WWF, tổ chức phi chính phủ FONAGUA của Bolivia và các ngư dân địa phương. Họ sử dụng công nghệ vệ tinh trên nhánh sông Ichilo để cho ngư dân có thể theo dõi vị trí của những con cá heo sông màu hồng hiếm gặp. Cá heo hồng được xem là loài vật biểu tượng của dòng sông Amazon. Nhưng khoa học biết được rất ít về dân số và môi trường sống của chúng. Dữ liệu thu được từ thiết bị gắn trên một số con cá heo từng được ngư dân giải cứu, hy vọng có thể cung cấp nhiều thông tin hơn về loài vật này, ví dụ như chúng ăn gì, di chuyển bao xa và đối diện với những hiểm họa nào. Ngư dân Bolivia đang sẵn lòng hợp tác với các nhà bảo tồn thiên nhiên thay vì săn bắt cá heo hồng như trước. Rừng mưa Amazon, khu vực thuộc Bolivia, là môi trường sống cực kỳ quan trọng cho rất nhiều loài vật, từ cá heo đến chim tu căng và báo đốm. Thế nhưng do phá rừng, hệ thống thủy điện ở thượng lưu, cháy rừng và đô thị hóa, các loài vật hoang dã đều đang phải đối diện với nguy cơ tuyệt chủng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón theo dõi.